Chúng ta hãy cùng bắt đầu cuộc đua bầu cử giữa Phó Tổng thống Kamala Harris và cựu Tổng thống Donald Trump. Họ đang bắt đầu khởi động cuộc đua tại những bang chiến trường. Chỉ còn 2 tuần nữa, ngày bỏ phiếu bầu cử Tổng thống Mỹ sẽ diễn ra. Từ cuối tháng 8, sau khi bà Harris ra tranh cử, các dự báo đều cho rằng ứng cử viên Đảng Dân Chủ có khoảng từ 54 đến 56% cơ hội chiến thắng, cao hơn ông Trump. Dự báo mới nhất của Decision Desk HQ và The Hill cho thấy khả năng thắng cử của ông Trump lần đầu vượt bà Harris. Cuộc đua vẫn diễn ra gay cấn vì không có cuộc tranh luận lần thứ hai giữa Trump và Harris, nên gần như sẽ không có sự kiện lớn nào được tổ chức mà có thể ảnh hưởng đến kết quả bầu cử vào tháng 11. Tuy nhiên, vẫn còn một biến số có thể khiến cho mọi thứ đảo lộn. Lịch sử gọi là October Surprise, sự kiện bất ngờ tháng 10. Thuật ngữ ám chỉ đến một sự kiện bất ngờ nào đó có khả năng thay đổi tiến trình bầu cử. Lần đầu tiên, từ này được đưa vào từ điển chính trị Mỹ là vào năm 1980. Politico nhấn mạnh với cuộc bầu cử năm 2024, bất kể sự thay đổi nào, dù nhỏ hay lớn trong thăm dò, những lời khẳng định về các vấn đề như là nhập cư, lạm phát hoặc là phá thai đều sẽ mang tính quyết định. Theo Pew Research Center, các vấn đề được phần lớn cử tri quan tâm bao gồm kinh tế, y tế, bổ nhiệm tòa án tối cao, chính sách đối ngoại và cuối cùng là an sinh, xếp theo thứ tự ưu tiên. Còn khảo sát trên The New York Times, kinh tế và lạm phát chiếm hàng đầu, theo sau là phá thai và cuối cùng là nhập cư. Chỉ còn 2 tuần nữa, ngày bầu cử sẽ diễn ra. Ông Trump và Harris đã củng cố niềm tin của người Mỹ trong các vấn đề quan trọng như thế nào? Quý vị đang nghe Vinny's Phát hôm nay. Hello everybody, hello Pennsylvania, we love Pennsylvania. That is very special. Đầu tiên là kinh tế và lạm phát. The Business Insider khẳng định nền kinh tế vẫn là chìa khóa trong các cuộc bầu cử. Người dân Mỹ đang cảm thấy không chắc chắn về tình hình hiện tại. Kinh tế nước này đang đứng trước 2 khả năng, tăng trưởng chậm lại hoặc là rơi vào suy thoái. Trong khi tỷ lệ thất nghiệp thấp hơn đáng kể so với 4 năm trước, lạm phát vẫn là vấn đề thường trực đối với người Mỹ. Lạm phát đang khiến cho chi phí sinh hoạt ở nhiều thành phố tăng cao, giá nhà cao ngất ngưỡng. Các thành phố công nghiệp lớn như là sản xuất ô tô, thép hay là các doanh nghiệp nhỏ đều đứng đầu trong đề xuất chính sách của Harris và Trump. Bà Harris tiếp tục chính sách của ông Biden, đưa ra các tiêu chuẩn nghiêm ngặt hơn về khí thải cũng như đầu tư vào cơ sở hạ tầng. Mặc dù chưa đưa ra kế hoạch chi tiết, song bà Harris nói sẽ tập trung vào xây dựng nền kinh tế năng lượng sạch, đầu tư sản phẩm do Mỹ sản xuất bao gồm ô tô. Trump cũng bày tỏ kế hoạch tăng thuế với ô tô sản xuất nước ngoài và ám chỉ rằng sẽ có một cuộc tắm máu trong ngành công nghiệp ô tô nội địa nếu như ông không được tái đắc cử. Bà Harris ưu tiên đảm bảo lương đủ sống cho người lao động Mỹ, trong khi Trump đề xuất cắt giảm thuế cho các tập đoàn lớn. Ngoài ra, kế hoạch của ông Trump về việc áp thuế toàn diện lên hàng nhập khẩu có thể khiến cho giá cả tăng đối với các doanh nghiệp nhỏ và người tiêu dùng Mỹ. Từ lâu, nền kinh tế đã luôn là một trong những thế mạnh lớn nhất của Trump. Nếu Tổng thống Joe Biden vẫn giữ vị trí ứng viên Đảng Dân Chủ, ông này có thể bị Trump áp đảo về mặt kinh tế và vượt mặt ở các bang như Arizona và Nevada. Tuy nhiên, sự tham gia của bà Harris vào cuộc đua đã làm thay đổi cục diện, cho phép Đảng Dân Chủ định hình lại thông điệp kinh tế của họ một cách độc lập mà không phải dính đến ông Biden. Theo khảo sát của Wall Street Journal về ý kiến ai sẽ là người giải quyết các vấn đề ảnh hưởng đến bầu cử tốt hơn, cho đến nay ông Trump là người được đánh giá cao hơn. Theo Robin Fazaz, phóng viên kinh doanh của PNA trả lời với CNN. Lạm phát là vấn đề đã tồn tại hơn 40 năm và thật khó để thoát khỏi việc đó dễ dàng, từ đại dịch đến cú sốc về chuỗi cung ứng. Tất cả điều đó đang đặt lên vai Nhà Trắng và chính quyền đương nhiệm. Kamala Harris đang cố gắng thể hiện mình là ứng viên thay đổi. Chúng ta có một nền kinh tế toàn cầu, Cục Dự trữ Liên bang, và cô ấy đang cố gắng loại bỏ những điều béo bổ nhất nhằm thu hút sự chú ý của một số cử tri. Tuy nhiên, theo Alicia Johnson, chiến lược gia và nhà thăm dò dư luận nổi tiếng của Đảng Dân Chủ trả lời với CNN. Chính sách thuế của Trump mang lợi ích cho các tập đoàn và những người giàu có. Còn với Harris, bà ấy đã nói nếu bạn làm ra dưới 400.000 đô, thuế của bạn sẽ không tăng. Phần lớn nói chính sách của bà Harris sẽ có lợi cho người dân Mỹ. Những biện giảm thiểu tác động kinh tế như cắt giảm thuế cho các tỷ phú và doanh nghiệp không có tác dụng, và những chính sách vừa qua của bà ấy đã gây chú ý.
Ken Smathers, giám đốc tại Pearl Wharton Budget Model kết luận, nhìn chung cả Harris và Trump sẽ khiến khối nợ của quốc gia tăng nhanh so với hiện tại. Tiếp theo là các quyền xã hội và y tế. Vào tháng 6 năm 2022, Tòa án tối cao Mỹ đã đảo ngược phán quyết của Roe Wade, qua đó hạn chế quyền phá thai của phụ nữ Mỹ. Sau phán quyết gây ra sự bất hòa trong xã hội Mỹ, Harris đã nổi lên nhờ vào việc ủng hộ quyền phá thai của phụ nữ. Harris từ lâu đã là người ủng hộ mạnh mẽ quyền này. Bà đã nắm bắt cơ hội này để nêu bật những gì mà một số chuyên gia chính sách y tế và cử tri xem là những quan điểm cực đoan và bất nhất của ông Trump và Đảng Cộng Hòa. Harris tham gia cuộc đua với lời cam kết rộng rãi là sẽ khôi phục quyền tự do sinh sản. Trái ngược với bà Harris, ông Trump lại có những suy nghĩ khác về lệnh cấm phá thai. Her vice presidential pick says abortion in the ninth. Phó Tổng thống của bà ấy, Harris, nói rằng việc phá thai vào tháng thứ 9 của thai kỳ là một việc làm có thể chấp nhận được. Ông ấy cũng nói rằng việc giết đứa trẻ sau khi sinh ra là được phép. Tuy nhiên, tôi lại không chấp nhận điều đó. Theo The Business Insider, vào tháng 3 năm 2024, ông Trump đã cân nhắc lệnh cấm phá thai trên toàn quốc với những thai kỳ sau 16 tuần, trừ một số trường hợp ngoại lệ. Fox News đưa tin về cuộc trò chuyện với ông Trump, nói rằng việc này có thể làm hài lòng cả hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa. Phá thai đã trở thành một yếu tố thúc đẩy cử tri Dân Chủ đến bỏ phiếu và là một vấn đề không phải thế mạnh với Đảng Cộng Hòa. Tuy nhiên, thay vì để từng bang quyết định các chính sách về phá thai, ông Trump lại cân nhắc ban hành lệnh cấm trên toàn quốc khi ngày bầu cử đang cận kề. Phần lớn người Mỹ ủng hộ việc phá thai hợp pháp. Tuy nhiên, khi họ được hỏi kỹ hơn về việc liệu nên giới hạn quyền phá thai sau một số tuần thai kỳ nhất định, thì ý kiến của họ bắt đầu thay đổi. Điều này có nghĩa là họ ủng hộ việc phá thai nhưng không hoàn toàn đồng ý với việc phá thai ở giai đoạn sau của thai kỳ. Phần lớn cho rằng nên đặt ra một giới hạn thời gian cụ thể cho việc phá thai ở phụ nữ. Caroline Leavitt, một phát ngôn viên của Trump, các cáo buộc ông Biden và Đảng Dân Chủ quá cực đoan trong quan điểm về phá thai. Đồng thời, bà cũng nói rằng ông Trump sẽ ngồi xuống với cả hai bên và thương lượng một thỏa thuận mà mọi người đều hài lòng. Theo The New York Times, vấn đề phá thai được quan tâm ngang bằng với vấn đề nhập cư, trở thành yếu tố quyết định tại nhiều bang chiến trường. Năm nay, các cuộc trưng cầu ý kiến liên quan đến phá thai có thể đóng góp vai trò quan trọng trong việc đưa cử tri đến các điểm bỏ phiếu. Tính đến thời điểm hiện tại, theo CNBC, các ứng cử viên vẫn chưa công bố các đề xuất chi tiết về chính sách y tế. Năm nay, các cuộc trưng cầu dân ý liên quan đến phá thai có thể đóng vai trò quan trọng trong việc đưa cử tri đến các điểm bỏ phiếu. Tính đến thời điểm hiện tại, theo CNBC, các ứng cử viên vẫn chưa công bố các đề xuất chi tiết về chính sách y tế. Tuy nhiên, hồ sơ ứng cử của hai bên đã cung cấp cái nhìn sơ lược về chi phí thuốc men, chương trình chăm sóc sức khỏe và quyền sinh sản trong tương lai. Theo Drew Almond, giám đốc điều hành của tổ chức KFF, chính quyền của ông Trump sẽ giảm chỉ tiêu của liên bang cho y tế, có thể nhằm bù đắp cho việc cắt giảm thuế và làm giảm vai trò của chính quyền liên bang trong lĩnh vực y tế. Ngược lại, nếu Harris trở thành tổng thống, chính quyền của bà sẽ tăng chỉ tiêu của liên bang để giúp người dân dễ dàng chi trả các dịch vụ chăm sóc sức khỏe hơn. Cả hai ứng cử viên đều hứa hẹn sẽ giảm chi phí thuốc theo toa vì người Mỹ gặp khó khăn trong việc chi trả các phương pháp điều trị. Theo nghiên cứu của Rand, chi phí thuốc ở Mỹ cao gấp 3 lần so với các quốc gia khác. Một số chuyên gia cho rằng nỗ lực của ông Trump để hạ giá thuốc chỉ là giải pháp tạm thời và thiếu thông tin cụ thể. Trong khi đó, Harris có thể sẽ tiếp tục những nỗ lực của chính quyền Biden nhằm tiết kiệm chi phí cho bệnh nhân. Bà có kế hoạch mở rộng một số điều khoản của đạo luật giảm lạm phát, bao gồm giới hạn $35 cho chi phí insulin hàng tháng và giới hạn $2.000 cho chi phí thuốc tự trả hàng năm. Harris cũng muốn tăng tốc đàm phán giá thuốc Medicare với các nhà sản xuất, nhưng chính sách này gặp phản đối từ ngành dược phẩm. Ông Trump chưa đưa ra kế hoạch cụ thể cho các điều khoản này. Bên cạnh đó, bảo hiểm y tế cũng là vấn đề quan trọng và trong nhiều trường hợp còn là phao cứu sinh đối với người Mỹ. Hai ứng cử viên cũng có cách tiếp cận khác nhau về vấn đề này. Bà cam kết ủng hộ đạo luật Affordable Care Act, hay còn gọi là Obamacare, mà bà từng bảo vệ khi còn là thượng nghị sĩ. Đạo luật này nhằm mở rộng bảo hiểm y tế cho hàng triệu người Mỹ không có bảo hiểm và yêu cầu người dân phải mua bảo hiểm. Trong khi đó, Donald Trump đã nhiều lần cố gắng bãi bỏ đạo luật này, nhưng giờ lại tuyên bố muốn cải thiện chương trình này mà không đưa ra kế hoạch cụ thể. Mặc dù ông nhấn mạnh đạo luật này là dịch vụ chăm sóc sức khỏe kém chất lượng, nhưng ông lại không có phương án thay thế rõ ràng. Vấn đề thứ ba là nhập cư. Theo AP, nhập cư và an ninh biên giới là vấn đề hàng đầu ở Arizona, bang chiến trường duy nhất giáp biên giới Mexico và phải đối mặt với dòng người vượt biên kỷ lục trong năm 2023.
Bà Harris cuối tháng trước đã thăm khu vực này lần đầu tiên kể từ khi trở thành ứng cử viên Đảng Dân Chủ. Bà kêu gọi siết hạn chế với người tị nạn, tìm cách thể hiện lập trường cứng rắn hơn với người di cư bất hợp pháp nhằm khắc phục một trong những điểm yếu lớn nhất của bà trong cuộc đua vào Nhà Trắng. Trong cuộc phỏng vấn trước đó với MSNBC, bà Harris thừa nhận chúng tôi có một hệ thống nhập cư nhiều lỗ hổng và cần được sửa chữa. Cựu Tổng thống Donald Trump và các thành viên Đảng Cộng hòa coi nhập cư là mũi nhọn để công kích bà Harris, cho rằng Phó Tổng thống đã dành quá ít thời gian tới thăm các khu vực biên giới trong nhiệm kỳ. Trong 2 lần tranh cử trước đó, Trump luôn coi siết chặt quản lý nhập cư là trọng tâm trong chương trình nghị sự của mình và nhận được ủng hộ từ nhiều cử tri Mỹ. Thăm dò được NBC News thực hiện vào tháng trước cho thấy, ông Trump sẽ xử lý tốt hơn vấn đề bảo vệ biên giới và kiểm soát nhập cư, trong khi tỷ lệ ủng hộ bà Harris chỉ có 33%. 57% cử tri được hỏi cho rằng bà Harris sẽ đối xử tốt và nhân đạo hơn với người nhập cư, cũng như bảo vệ quyền lợi của họ, trong khi ông Trump là 29%. Trong cuộc vận động tranh cử ở Wisconsin vào tháng 6, ông Trump tuyên bố sẽ trục xuất hàng loạt người nhập cư trái phép nếu ông đắc cử. Chính sách này nếu được thực hiện sẽ gây tác động rất lớn bởi khoảng 11 triệu người ở Mỹ không có giấy tờ nhập cư hợp pháp. Trong thời gian làm Phó Tổng thống, bà Harris đã có lập trường ngày càng cứng rắn về người tị nạn và ủng hộ siết chặt an ninh biên giới. Bà đề xuất nếu lực lượng biên phòng ghi nhận trên 1.500 vụ vượt biên trái phép mỗi tuần, Mỹ sẽ ngừng tiếp nhận đơn xin tị nạn. Phó Tổng thống Mỹ cáo buộc ông Trump hủy hoại dự luật an ninh thế giới, cam kết sẽ hồi sinh nếu bà đắc cử. Dự luật an ninh thế giới mà phe Dân Chủ đề xuất bao gồm những thay đổi rộng rãi với hệ thống tị nạn của quốc gia và cơ chế đóng cửa biên giới một cách hiệu quả đối với hầu hết người di cư khi số lượng người vượt biên đặc biệt cao. Tuy nhiên, dự luật đã không thể được thông qua sau khi ông Trump kêu gọi các nghị sĩ Cộng hòa ở Hạ viện phản đối. Caroline Leavitt, phát ngôn viên chiến dịch Trump nói rằng cựu Tổng thống phản đối dự luật vì nó sẽ làm tăng số người nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ mỗi tuần. Bất chấp những tuyên bố về chính sách nhập cư cho nhiệm kỳ mới, bà Harris dường như chưa thể thay đổi cục diện với Trump trong vấn đề này. Giới quan sát cho rằng bà Harris cũng phải đối mặt với áp lực phải đưa ra phản ứng trực diện với kế hoạch trục xuất hàng loạt của ông Trump. Theo Vox, trong những tuần cuối cùng của chiến dịch năm 2024, lời lẽ từ bà Harris và hầu hết đảng viên Đảng Dân Chủ khác biệt rõ ràng. Họ tập trung nhiều hơn vào an ninh biên giới và ít nhấn mạnh hơn vào quyền của người nhập cư, cũng như những đóng góp cho đất nước. Các cuộc thăm dò cho thấy hầu hết cử tri ủng hộ các biện pháp an ninh biên giới chặt chẽ hơn, một số muốn tăng trục xuất hàng loạt. Đây là thực tế chính trị mà Đảng Dân Chủ phải đối mặt trước cuộc bầu cử tổng thống. Nhìn chung, người Mỹ có quan điểm chống nhập cư. Trong cuộc đua với ông Trump, người đã dành những lời lẽ vô nhân đạo về người nhập cư trong giai đoạn cuối của chiến dịch, bà Harris không thể tỏ ra yếu đuối ở biên giới nếu muốn giành chiến thắng. Matt Bennett, một chiến lược gia kỳ cựu và là phó chủ tịch điều hành phụ trách các vấn đề công chúng tại Third Way nói với Newsweek rằng Harris đã rất rõ ràng về việc bà muốn đưa đất nước về đâu trong các vấn đề chính như nhập cư, quyền phá thai. Bà sẽ đưa ra một số ý tưởng mới về nền kinh tế trong tuần này. Nhưng cuối cùng, cuộc bầu cử tổng thống được quyết định bởi tầm nhìn và giá trị, chứ không phải là các đề xuất chính sách. Yếu tố cuối cùng, chính sách đối ngoại. Wall Street Journal dẫn ý kiến của bà Harris và ông Trump trong các vấn đề chính sách đối ngoại. Đầu tiên là về Trung Quốc. Theo Hội đồng quan hệ đối ngoại, chiến lược quốc phòng của Mỹ đã chuyển trọng tâm sang cạnh tranh quyền lực với Trung Quốc và Nga sau gần 2 thập kỷ bị chi phối bởi việc triển khai quân đội ở Afghanistan và Iraq. Bà Harris nói Trung Quốc là mối đe dọa an ninh quốc gia hàng đầu trong một vài lĩnh vực đối với Mỹ, cáo buộc nước này đánh cắp tài sản trí tuệ của Mỹ và xâm chiếm thị trường Mỹ bằng hàng xuất khẩu giá rẻ. Ông Trump bày tỏ muốn đánh Trung Quốc bằng mức thuế quan cao. Ông nói người Mỹ phải chịu đựng hoạt động thương mại bất công so với Trung Quốc. Nếu được bầu, ông nói sẽ áp thuế ít nhất 60% với hàng hóa Trung Quốc. Khi nói về tình hình tại Ukraine, bà Harris cam kết sẽ tiếp tục ủng hộ Ukraine nếu đắc cử. Bà đã định vị mình là người ủng hộ mạnh mẽ cho hợp tác đa phương và tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Còn Trump đã chỉ trích NATO và đe dọa rút khỏi liên minh. Ông tuyên bố sẽ giải quyết cuộc chiến ở Ukraine trước khi nhậm chức và đã cân nhắc một kế hoạch chấm dứt chiến tranh bằng cách gây sức ép buộc Ukraine nhượng lãnh thổ cho Nga. Vấn đề cuối cùng, liệu hai ứng cử viên có ủng hộ việc tiếp tục viện trợ quân sự cho Israel? Bà Harris không trả lời trực tiếp câu hỏi nhưng đã gợi ý rằng sẽ tiếp tục viện trợ quân sự của Mỹ cho Israel nếu bà thắng cử vào Nhà Trắng. Còn ông Trump chỉ trích Tổng thống Biden vì đe dọa không cung cấp một số vũ khí tấn công của Mỹ cho Israel, nhưng không trực tiếp nói chính sách của mình với viện trợ quân sự sẽ như thế nào.
Theo New America, nhiều người Mỹ ủng hộ vai trò trung lập của Mỹ trong cuộc xung đột tại Trung Đông và ủng hộ viện trợ có điều kiện cho Israel. Còn sự ủng hộ viện trợ cho Ukraine vẫn ở mức cao, dù nhìn chung sự đồng thuận đã giảm khi nói đến thời hạn viện trợ. Người Mỹ đang điều chỉnh theo trật tự thế giới đa cực. Trên khắp các ranh giới về chủng tộc, dân tộc và thế hệ, đa số tin rằng Mỹ nên đóng vai trò lãnh đạo chung chứ không phải là thống trị trên toàn cầu. Các chuyên gia và cuộc thăm dò hàng đầu cũng đồng ý rằng tầm nhìn hoàn toàn khác nhau của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa về chính sách đối ngoại của Mỹ có thể là yếu tố quyết định của bầu cử vào tháng 11. Hiện tại trong các cuộc thăm dò cho thấy bà Harris đã dẫn trước 6 điểm phần trăm tại bang Georgia, trong khi ông Trump dẫn trước 6 điểm phần trăm ở bang Arizona. Điều mà mọi người cần tập trung ngay lúc này chính là mức trung bình của mỗi ứng cử viên. Khi bạn nhìn vào tổng thể trung bình, bạn sẽ thấy rằng bà Harris đang dẫn đầu trên toàn quốc với 2 điểm phần trăm. Trong khi đó, tại các bang Wisconsin, Michigan, Pennsylvania và Nevada, hai ứng cử viên đang hòa nhau. Đồng thời, tại bang Arizona, Georgia, ông Trump đang dẫn đầu với 2 điểm phần trăm. Điều này có nghĩa là điểm số của hai ứng cử viên rất sát sao. Tính đến thời điểm hiện tại, Galen cho rằng không thể đoán được ai sẽ là người chiến thắng trong cuộc bầu cử.